Dạ, kính chào quý vị khán giả. Đây là hẻm 62 đường Trần Mai Ninh. Đang nay coi như là trôi dạt sang tới quận Tân Bình. Nói chung ở đâu mà có câu chuyện hay, ở đâu có những cái nhân vật kỳ tài thì ở đó đều sẽ có Coleman. Nói đùa thôi, nhưng mà thưa quý vị các bạn thì hôm nay mình đến nhà để mình tìm đến nhà một cái nhân vật nữa của show diễn cuộc đời. Ngày hôm nay mời quý vị các bạn, nếu như ở tập trước quý vị các bạn đã như thật sự là tất cả chúng ta đều đã dạ em chào anh. Chào em. đang vừa đi vừa đang chém gió. Tập này mình xin mời quý vị các bạn đến thăm một gọi là một thầy đàn ẩn danh mà để lại rất là nhiều tình cảm của những người mà yêu âm nhạc, đó là anh Hùng Hero. Tại sao anh có cái tên là Hùng Hero mình cũng biết, lát mình vô nhà anh chơi xong mình sẽ hỏi thăm tại sao anh có cái tên biệt danh là Hùng Hero nha. Em chào anh. Em. Không danh nhưng có phận. Đó là câu mà giới nhạc công vẫn truyền tai nhau khi nói về cái nghề của chính mình. Bởi phần lớn người nghe chỉ biết đến ca sĩ, chứ có mấy ai quan tâm đến những người đứng phía sau thầm lặng, đóng góp cho màn trình diễn. Dù vậy, những người nhạc công ấy vẫn đêm đêm cần mẫn buông phím đàn, cũng bởi nơi đó họ tìm được chính mình. Từ 8 tuổi là đã biết sờ mó như cây đàn, nhưng mà giống như nó có một cái sức hút á. Tại lúc đó chú không có đàn, chú chỉ rờ đàn của người ta thôi, thì mình biết là mình thuộc về cây đàn đó rồi. Tại vì những cái âm thanh nó từ 6 sợi dây nó ra, nó rất là quyến rũ. Hàng đêm chú chơi đàn ở các phòng trà hoặc là những cái quán cà phê acoustic đó, nơi mà mình có thể mình sử dụng cây đàn giống như một cái cầu nối để cho nó thỏa cái đam mê đó mà. Dù say mê guitar từ khi còn rất trẻ, nhưng cuộc sống của anh Hùng Hero lại không như mơ ước. Khi đối mặt với bộn bề lo toan, nghĩ đến gia đình đông anh em và cuộc sống cơm áo gạo tiền, anh chỉ có thể tạm gác lại đam mê, lao vào mưu sinh bằng rất nhiều nghề. Say mê chơi đàn từ đó chỉ có thể cất trong tâm tư. Nhưng mà rồi cuối cùng vẫn trở về chơi với cây đàn. Nó có những cái sự thôi thúc trong tim mình. Con người ta sống nếu mà mình được làm những cái điều gì mình yêu thích, đó là hạnh phúc. Tới lúc nào một lúc thì tôi vượt qua những cái khó khăn, thì khi kinh tế gia đình đã ổn định rồi thì mình mới nghĩ là tại sao mình không thực hiện những cái ước mơ của mình không làm những cái nghề mình yêu thích. Thì lúc đó là tay chân nó đã cứng rồi, tại vì cách đây cũng đã suýt soát cũng gần 20 năm rồi. Đó thì phải mất cả năm trời đó, thao luyện rồi tập luyện rồi mới trở lại, rồi từ đó đi làm nghề. Chú chơi đàn không phải là hay nữa, mà là rất là hay. Cái tiếng đàn của chú nó ấm áp, nó có hồn và nó chất chứa rất là nhiều cái cảm xúc của chú. Nghe chú nói và con cảm thấy thật sự là con được truyền lửa rất là nhiều. Có lẽ chính vì nỗi buồn của một người từng nặng gánh mưu sinh, không thực hiện được ước mơ, mà anh Hùng Hero vẫn ngày ngày tiếp lửa cho tất cả những ai đam mê lời ca tiếng đàn. Cái kỷ niệm mà mình nhớ nhất, nhớ mãi á, là có một lần mình hát trên phòng trà. Lần đầu tiên mình lên sân khấu mình hát luôn. Thế là mình đang hát dở chừng thì mình thấy khán giả nhìn mình chăm chăm, cái mình quên lời, mình đứng như là trời trồng vậy đó, mình đứng yên luôn. Cái thầy mới đàn mà thầy gợi cho mình nhớ lại bài á. Thế là mình nhớ từ từ hoàn hồn lại, mình nhớ lại bài hát và mình hát trình diễn hết bài.
Đó là một cái kỷ niệm đẹp mà cái lời đàn của thầy, cái tiếng đàn của thầy lúc đó nó rất là hay đối với mình, thiêng liêng đối với mình lắm, nên là mình nhớ mãi. Nếu đã từng nghe qua tiếng đàn guitar của anh Hùng, chắc hẳn các bạn cũng sẽ thấy lòng mình lắng động lại, ngập tràn cảm xúc lãng mạn, rồi như lại được truyền thêm lòng say mê âm nhạc. Cô biết chú á, là lúc cô mới 16 tuổi, chú đánh đàn á, lúc đó chưa biết. Cô nghe sao ủa có người nào gần nhà mình đánh đàn hay quá. Mà mình thì thích nghe tiếng đàn, mê nhạc lắm. Nghe từ lúc nó 16 tuổi là mê, thích văn nghệ. Thế là rồi nói ủa sao gần nhà mình có người nào đàn hay quá vậy ta. Bắt đầu cứ lắng tai nghe, từ đó xong rồi biết chú. Cô cũng mơ là được chú có một cái show diễn á, trên sân khấu, để cô ngồi dưới, cô thưởng thức, cô xem. Thì hôm nay cũng cô thấy hình như ước mơ của cô cũng thành hiện thực. Cô cũng thấy hạnh phúc, cô vui lắm. Thì sự thật là bất cứ một người nhạc công nào thì ai cũng đều mơ ước mình sẽ có một cái show diễn mà thật là ấn tượng. Người nghệ sĩ đường phố giống như tôi thì khả năng đâu mà làm, nhưng mà luôn luôn trong lòng mình ao ước. Với nguồn năng lượng tích cực và nhiệt thành của mình, show diễn cuộc đời có lẽ không chỉ là nơi anh Hùng Hero tỏa sáng, mà còn là nguồn động lực cho tất cả những ai đang nuôi dưỡng niềm tin, đam mê. Các con, các cháu thì cứ tiếp tục nuôi dưỡng cái đam mê của mình, và mình phải làm việc, mình phải nỗ lực để mình phấn đấu, để đến một ngày nào đó mình đủ sức để mình bước vào cái show diễn cuộc đời của mình, và mình sẽ được tỏa sáng. Cái tỏa sáng đây nó không phải là để mà chỉ một con người nhìn thấy, mà là để cho rất nhiều người nhìn thấy được cái đam mê mà mình đã đeo đuổi bao nhiêu năm nay, và cũng là một cái động lực, niềm vui lan tỏa ra cho cái thế hệ sau nữa người ta tiếp bước. Đó. Ủa nhưng mà sao anh đặt tên là Hero vậy? Hero cùng Hero rồi cái này em tò mò từ xưa đến giờ luôn mà chưa có dịp mà hỏi anh đó. Thì anh có tham gia vào cái câu lạc bộ nhà văn hóa thanh niên. Anh vào thì có lẽ là anh là lão tướng nhất. Cũng còn thua vài người, nhưng mà nói chung là lão tướng, nhưng mà tiếng Anh thì anh có một chút vốn liếng. Thì các con các cháu cứ xung quanh thì mình biết gì mình nói đó, biết gì mình chỉ đó. Các cháu nó nhớ đến mình thì tặng cho anh cái tên là Hero. Hero đó. Hero, anh Hùng á, anh Hùng. Đó. Thì anh thấy cái tên nó hay quá. Hồi trước thì anh không có xài cái nickname đó, nhưng mà sau này mình thấy hay quá, nó đi vào trong cái lòng mình, thì thôi mình lấy luôn. Không, vậy là em hiểu rồi, tại vì anh tên là Hùng mà các bạn này gọi là chú Hùng. Nếu mình gọi chú Hùng thì mình sẽ không hiểu là tại sao gắn liền với cái từ hero, nhưng mà gọi anh Hùng đó, nếu mình gọi anh Hùng thì lập tức là anh Hùng mình diễn giải ra cái từ tiếng Anh đó là hero. Đó, cái này nó hơi lắt léo một chút. Thật ra anh cũng không phải tên là Hùng, tên thật của anh là tên khác. Ủa vậy hả? Nhưng mà chính vì các cháu nó đặt tên là Hero, thành ra khi nó dịch ra thì nó cứ nói là Hùng hạ chú, thành ra lỡ rồi. Ok luôn. Thành ra chơi luôn. Đó là như vậy chứ. Em thì em không biết là anh có nắm được cái chương trình hay chưa. Thì cái chương trình này thì em cũng xin thưa với anh là thật ra mình cũng nó không phải là cái gì nó quá lớn lao. Em rất là trân trọng mấy những cái giá trị mà cũng những cái người nghệ sĩ mà em gọi là ẩn danh. Nói chung là có những cái nghệ sĩ mà họ làm cả mấy chục năm trời, họ làm đúng với công việc đó là đàn hát. Có nhiều khi là họ đàn hát để họ sống nhờ tình thương người khác. Nhưng cũng có những người là mình có rất nhiều ông anh giống như anh vậy là tham gia nghệ thuật mấy chục năm trời rồi. Nếu nói đúng là những người hát rong, những người đàn dạo đó, đi coi như là phục vụ âm nhạc cho rất là nhiều bà con, cho nhiều quý khán giả, nhưng mà không ai biết đến đó. Hoặc là có biết là luôn luôn họ ở đằng sau, họ là cái dàn nhạc đệm, hoặc là nói chung là họ không có cơ hội để được đứng lên sân khấu một lần để nổi tiếng, để tự giới thiệu về mình.
Cho nên là em làm show diễn cuộc đời này mục đích là vậy đó. Làm sao mà mình đi tìm được những cái nhân vật mà tình yêu, đam mê với âm nhạc, đam mê với nghệ thuật là vô cùng lớn, nhưng mà chưa bao giờ có một cái sân khấu mini live show riêng, và cái show diễn cuộc đời nó là vậy thôi. Khán giả ở gần xa, nếu mình cảm thấy yêu thích cái nhân vật đó thì mình giống như mình donate, mình ủng hộ bằng cách là mình tới tham gia chương trình miễn phí nè. Khán giả cứ đến xem rồi khán giả yêu thích rồi khán giả, thay vì khán giả không phải mua vé mà khán giả thích thì khán giả cứ ủng hộ cho cái nhân vật mà mình yêu thích thôi, vậy thôi. Và mình tin chắc rằng anh Hùng Hero là rất nhiều ca sĩ rất là yêu thương ảnh. Thật ra nhìn ảnh nói như nhìn vẫn thấy cái chất của ông, của thầy giáo mà ngày xưa người ta gọi là giáo sư đó. Cho dù là giáo sư không thường xuyên hay là gì, bây giờ người ta gọi giáo viên thường xuyên hay giáo viên không thường xuyên. Anh không có giáo sư, Giáo sư anh Văn. anh là giáo viên thôi, nhưng mà cũng chỉ là cái nghề tay trái nhỏ. Dạ. Thì em biết là cái cuộc sống của những người ở cái lứa tuổi anh ngày xưa, nhà anh thì rất là đông anh em nữa. Dạ. Thành ra mỗi lần mà mình xin tiền mẹ đi học cái gì, Dạ. thì thực sự phải nói rất là cảm động. Dạ. Tự nhiên anh nhắc tới mẹ anh nó cảm động. Dạ. Bác còn không anh? Còn em. Dạ. Nhưng mình thức ngộ được một điều là mẹ mình rất cực. Dạ. Thành ra khi anh học cái gì là anh phải cố gắng anh học thật là giỏi. Đó là nó là như vậy. Tại Dạ. mình thấy mẹ mình cực quá. Dạ. Đó vậy. Không, tự nhiên anh nói tới mẹ làm cái em cũng xúc động. Em thấy ngày xưa là các bà mẹ là coi như Thương lắm. Nhịn ăn nhịn mặc, Dạ đúng. chỉ lo cho chồng cho con. Anh Hùng 60 mấy rồi nhắc tới mẹ là coi như là rưng luôn. Rồi anh, rồi xong rồi anh làm cái nhân duyên hay cái lương duyên nào đưa anh tới với đàn? Tôi mê ngay từ bé, 5-8 tuổi là tôi đã mò tôi cầm vô cây đàn. Ồ. Nhưng mình không có đàn ké thôi. Dạ, dạ. Thì trong số đó thì cũng có một anh cũng cảm thấy là cu này nó thích chơi đàn. Thành ra ổng chơi cây đàn ổng quăng lắc tới lui, ít bữa ổng sắm cây khác. Cho mày á cầm về chơi. Đó là giấc mơ. Dạ. Rồi thì lấy về thì cũng tập tành rồi tự học. Không biết em có nghe nói guitarist trẻ, những guitarist thời đó mà chơi nhạc cổ điển là Nguyễn Thế Cường, Phùng Tuấn Vũ này kia không? Dạ, dạ. Nhưng mà lúc trước thì mình chơi, mình chỉ dựa vào cái lối chơi đơn lẻ, đó là chơi guitar mô đẹt, ví dụ vậy. Dạ. Nhưng mà khi mình gặp Cường chơi thì nó giống như là, tại vì Cường chơi classic, thành ra nó đập vào đầu tôi là hình như là mình thiếu. Và tôi cuối cùng là Cường ơi, anh chỉ cái này cho tôi, chỉ chừng thời gian ngắn thôi, rồi tất cả mọi thứ đều về tự mình hết. Thành ra bắt đầu từ đó tôi tự sáng tạo cho mình cái hòa âm, mình sửa lại theo ý mình, và mình đưa những cái kỹ thuật guitar mình đưa vào, kể cả cổ điển flamenco gì không cần biết, nhưng mình đưa vào để làm cái tiếng đàn phụ họa cho cái người hát, hoặc khi mình biểu diễn nó trở nên đầy đặn và nó ấn tượng hơn. Thì cái tiếng đàn của anh Hùng á, mình cho mình một cái cảm giác nó rất là thư thái. Đương nhiên mình muốn dành tất cả trọn vẹn cái cảm xúc mà nó cao trào nhất để cho cái buổi diễn của anh. Rồi nếu mà kẹt quá thì nếu khán giả yêu cầu quá thì thôi mình Colorman cũng ráng lên làm bậy một bài. Mình thích những cái cửa. Rồi dạ, vậy em hẹn gặp anh ha. Khoan đã, có ít bánh với trái Dạ, cây không, mời dạ, mọi em người cũng dùng. khoan luôn. Dạ, em gửi anh đây em có phần quà. Cảm ơn Cà em phê, nhiều. dạ. Cà phê sữa. Cà phê sữa, cà phê đen đá, bạc xỉu. Bác xỉu. Dạ. Đúng ý anh luôn. Dạ.
Xin được chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Show Diễn Cuộc Đời. Chương trình Show Diễn Cuộc Đời do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty Color Entertainment sản xuất. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ 25 phút tối thứ Tư hàng tuần trên HTV7. Dạ kính thưa quý vị khán giả thân mến, thì luôn luôn cái câu hỏi mà quý khán giả hay đặt cho Colorman đó là cái cơ duyên nào mà mình tìm ra những nhân vật này. Và ngay cả anh Hùng Hero cũng hay hỏi mình câu đó: ủa sao em đi đâu mà em tìm những nhân vật hay vậy? Thì thực sự thì mình cũng xin chia sẻ lại cái lý do tại sao mà anh Hùng Hero là cái nhân vật mà mình muốn mời trong cái tập Show Diễn Cuộc Đời này. Cách đây khoảng 1 năm thì mình có tổ chức một cái chương trình gọi là The Lighthouse Show. Cái mục đích của cái chương trình này là mình đang muốn tạo một cái sân chơi để giúp đỡ cho các bạn khiếm thị. Và đó cũng là cái duyên mà Colorman gặp anh Hùng. Rồi hỏi khách xe, anh nói thôi thì có nhiêu anh cũng vui thôi, làm này cũng giúp cho các bạn khiếm thị. Thì mình nghĩ rằng cái điều đó làm cho mình rất là cảm kích. Rồi mình thấy ngoài cái chuyện quý về cái phẩm chất, cái tiếng đàn của anh làm mình mê mẩn. Tại mình rất là thích classic, mặc dù mình không có biết đánh classic như thế nào. Và cái kỹ thuật tremolo mà chúng ta vừa nghe thì chắc chắn là những người nào mà có am hiểu về âm nhạc chắc chắn sẽ hiểu. Khi mà bắt đầu khởi động cái chương trình này thì tất cả mọi người nói: ủa sao anh, hay là mình mời chú Hùng Hero một tập. Vừa nói xong là lập tức mình ok liền. Dạ. Thì thật ra thì đó là cái cơ duyên, nó cũng đơn giản và nhẹ nhàng như vậy. Mà thực sự hôm nay tôi được ngồi lên đây phải thực sự là tôi rất cảm ơn anh Colorman, là tại vì anh đã tạo cho tôi một cái điều kiện thật là tốt để được mà tỏa sáng trên sân khấu, mà chắc là trong cuộc đời tôi cũng không bao giờ tôi nghĩ là tôi được như vậy. Xin cảm ơn mọi người. Thật sự thì mình nghĩ là chắc là anh Hùng cũng rất là xúc động. Dạ thưa anh đánh ở cái phòng trà được tới bây giờ được bao nhiêu năm rồi anh? Nếu mà nói về cái thời gian đi làm thì chắc nó cũng khá lâu, cũng 10 mấy gần 20 năm rồi. Cũng có thời gian tôi tham gia vào hội quán hội ngộ, tức là ở cái nơi đó là toàn những người đam mê với hát ghiền không à. Mà hát ghiền nhạc trịnh nữa. Mà nhạc trịnh thì chắc chắn là không có gì qua nổi với cây guitar. Cái lối chơi đàn cổ điển là nó rất thích hợp với dòng nhạc xưa và dòng nhạc trữ tình. Dạ thưa anh, em không biết là mỗi một đêm như vậy thì anh đi đánh vậy thì anh thù lao được bao nhiêu, có đủ anh sống không, hay là giờ cái nguồn sống chính của anh là từ cái nguồn đó hay là nguồn nào? Câu này hơi rắc rối, nhưng mà nó có những cái mà chỉ có những người đam mê mới hiểu. Và những cái quán acoustic thì là càng không có nhiều tiền nữa. Nhưng mà nó có một cái ở cái người đam mê cây đàn và đam mê ca hát, đó là lúc đó nó không phải là tiền nữa, mà nó là ngứa ngáy. Cứ 3 ngày mà không được đàn, không được hát là coi như cuộc đời gần như là héo rồi. Thành ra phải bằng mọi giá phải chơi đàn thôi. Dạ nói chung là anh Hùng trả lời vòng vòng, nhưng mình cũng không biết là thu nhập chính là từ đâu, mà anh sống bằng cách nào, rồi một đêm đàn như vậy thì anh Hùng đã trả lời vậy thì mình cũng hiểu rồi. Thật sự thì cái phần nó giao lưu nó cũng hơi dài, nhưng mà mình tin rằng là nó đáng để chúng ta lắng nghe. Bởi vì giống như mình chia sẻ lúc đầu á, sẽ có rất nhiều khán giả không hiểu tại sao phải là anh Hùng. Đó, thì các bạn có thể thấy được cái sự đam mê mà trong từng ngôn từ, trong cả ánh mắt của anh và trong cả nụ cười nữa, thì các bạn sẽ hiểu rồi đó. Là các bạn hiểu vì sao là Show Diễn Cuộc Đời rồi đó. Mình xin phép được mời một cái giọng hát cũng xuất hiện ở đây. Thật sự thì đây cũng là một cái bạn mà Colorman rất là yêu thích, có xuất hiện trong rất nhiều show của Điền Quân nhiều mùa. Mà một trong những cái show mà được khán giả rất yêu thích đó là sàn đấu ca từ. Đó là chị Kim Ngân. Chị Kim Ngân cùng với anh Minh Trí là hai cái người mà hay đứng hát cái nền để giúp cho các bạn thi đấu trên đó. Và hôm nay thì chị Kim Ngân cũng đến với góp tại đây. Và cũng xin thông tin thêm là chị Kim Ngân là một thành viên của nhóm bè Cadillac. Chào anh Định. Chào chú Hiệp. Bài hát đầu tiên Kim Ngân xin gửi đến các quý vị khán giả là một bài hát của nhạc sĩ Trần Lê mang tên Vài Lần Đón Đưa.
giác trong em lúc này chẳng dám yêu ai thật lòng, vì những tổn thương đã làm tim thôi rung động. Sợ những đổi thay bất ngờ, sợ những đam mê dại khờ, rồi nhận ra hạnh phúc chỉ là mơ. Thật khó để em chấp nhận và xóa đi bao ngại ngần, vì tiếng yêu kia đã làm niềm tin thật gần. Sợ những yêu thương trong ta, sợ phút giây ta vội vàng, rồi ngày mai lại trách nhau phũ phàng. Sợ lắm khi yêu một ai quá nhiều, mình chẳng nhận ra những điều mà đôi khi con tim quá yêu nên làm mờ đi lý trí. Sợ lắm khi yêu rồi quay trở lại, sợ những cảm giác lỡ dại, sợ người ta thấy em thương hại nên mới quay lại. Cảm giác trong em lúc này chẳng dám yêu ai thật lòng, vì những tổn thương đã làm tim thôi rung động. Sợ những đổi thay bất ngờ, sợ phút giây ta dại khờ, rồi nhận ra hạnh phúc chỉ là mơ. Chấp nhận và xóa đi bao ngại ngần, dù có đôi khi tiếng yêu đã đến thật gần. Dù những đôi thương trong ta, sợ phút giây ta vội vàng, rồi ngày mai lại trách nhau phũ phàng. Chẳng nhận ra những điều mà đôi khi con tim quá yêu nên làm mờ đi lý trí. Sợ lắm khi yêu rồi quay trở lại, sợ những cảm giác lỡ dại, sợ người ta thấy em thương hại nên mới quay lại. Sợ người ta thấy em thương hại nên mới quay lại. Xin cảm ơn mọi người. Ngày hôm nay thì mình Colorman cũng muốn giới thiệu đến quý khán giả sự góp mặt của một người bạn
có thể nói hay là mình dùng cái từ là thân thương, đó là chiến hữu của anh hùng hero, đó là anh Xuân Cảnh. Mình xin phép gọi bằng anh, mặc dù hai ông anh mình cũng U70 rồi, tại mình U60 gặp U70 là nó cũng như vậy. Em còn chi tiết này em hỏi anh. Em rất là muốn có một cái anh, một người nữa, ví dụ như một cái saxo hay là một cái người bạn già nào của anh mà hay chơi chung với anh đó. Đó, em nghĩ vậy á nha. Rồi hoặc là những cái một vài bạn ca sĩ trẻ nào mà hay đồng hành với anh đó. Em muốn nó thật sự cái show diễn của đời nó ấm cúng, ấm áp, tình thân. Chứ còn nếu mình nói là một cái show diễn mà thuần túy là nghệ thuật đỉnh cao thì cái Hàn Lâm thì cái show của cái chương trình này không phải như vậy nha quý khán giả. Nhưng mà cũng không dở đâu. Em tin rằng với một cái saxo rồi cũng hay lắm á. Ok. Anh nhớ hình như có một anh lớn tuổi đánh saxo của anh. Đúng rồi. Hai anh em chơi chung với nhau thì có nhiều chuyện để kể. Cái chương trình như vậy ấm áp luôn. Vậy thì anh sẽ có những người học trò và những người đi diễn chung với anh. Anh sẽ mời một ít người. Và bây giờ thì mình cũng xin phép được mời lên sân khấu một vị khách mời nữa, đó là bạn Lưu Ly. Mùa thu về đây, mưa phùn bay ướt vai em gầy. Mùa thu về đây, riêng mình ta cùng với trời mới. Mùa thu Paris, có ai đi trong nắng về, vòng tay mênh mang, bước chân đã nghe buồn hoa. Vườn xưa còn đây, sao bờ vai nhớ thương với đời. Người xa tầm tay, riêng mình ta một cõi tình phai. Chiều qua công viên, có ai đón đưa lối về, thoáng nghe tiếng mưa não nề, ngày chờ dài lê thế. Nào ai biết, nào ai biết, nào ai biết, bên đời chờ một đời. Người yêu hỡi, người yêu hỡi, người yêu hỡi, qua xa rồi một thời. Tìm đâu thấy, tìm đâu thấy, tìm đâu thấy nụ cười buồn ngày nào có xót xa mơ khuất một mình ta. Trèo qua dòng sông, riêng mình ta mòn mỏi chờ mong. Chiều qua sông sen, có con chim bay cuối trời, cất lên tiếng ca dã rời, cuộc tình sâu khôn nguôi. Chiều qua sông sen, có con chim bay cuối trời, cất lên tiếng ca dã rời, cuộc tình sâu khôn
Cảm ơn bạn Lưu Ly, cảm ơn anh Xuân Cảnh đã cùng đồng hành với Show Diễn Cuộc Đời. Cảm ơn, cảm ơn rất nhiều. Và bây giờ thì mời quý khán giả chúng ta cùng thưởng lãm một tiết mục độc tấu Tôi Đưa Em Sang Sông qua phần trình bày của anh Hùng Hero. Và bây giờ để liên tục chương trình thì anh thưa quý vị các bạn thân mến, có thể nói cái năm 2020 là một cái năm mà nó quá nhiều biến cố, đúng không quý vị các bạn? Mình tin chắc rằng tất cả quý khán giả cũng giống như Colorman đều mong muốn rằng là thôi sớm bước qua cái năm 2020 đi để bước sang một cái năm mới 2021 nó có khởi sắc hơn, nó có lạc quan hơn hay không. Và để chuẩn bị tiễn đưa cái năm 2020 mà có nhiều biến cố như vậy thì mời quý vị các bạn đến với một cái ca khúc mà mình nghĩ nó sẽ tươi vui hơn, nó mang cho chúng ta thêm nhiều niềm tin, nhiều hy vọng hơn cho một năm mới. Đó là ca khúc mang tên Cánh Thiệp Đầu Xuân qua giọng hát của bạn Trúc Anh. Hoa lá nở thắm đẹp lan mùa
quý vị rất nhiều ạ. Và ca khúc vừa rồi cũng như thay cho lời chúc của Trúc Anh gửi đến quý vị bước vào đầu năm mới 2021 thật nhiều sức khỏe, thành công hơn nữa. Và tiếp theo thì Trúc Anh sẽ gửi tặng quý vị một ca khúc. Đó là một sáng tác của nhạc sĩ Châu Kỳ, ca khúc được mang tên Giọt Lệ Đài Trang.
Con sẽ cảm ơn quý vị rất nhiều. Cảm ơn. Ban tổ chức này cũng hơi ít ác lắm. Yêu cầu em hát là yêu cầu Coleman hát là vô chen vô giữa tiết mục của Trúc Anh với lại Lân Nhã. Dạ, thì đáng lẽ tiết mục kế tiếp là phần trình diễn của Coleman với ca khúc là Phận Tơ Tằm. Dạ, nhưng mà thôi mình cũng biết mình phận tơ tằm thôi, mình không hát bữa nay đâu nha. Dạ, sau cái giọng ca ngọt ngào của Trúc Anh rồi chuẩn bị tới Lân Nhã mà nhét mình vô giữa thì chắc là khán giả bỏ về hết. Trước khi chúng ta tiếp tục với cái phần trình bày của Lân Nhã mà mình tin chắc là rất nhiều quý khán giả đang chờ đợi, thì xin phép gửi tặng thêm một món quà bất ngờ nữa đến với anh Hùng Hero này. Và xin phép là hôm nay em có gửi anh tặng anh món quà rất là khá là đặc biệt và anh tin chắc là anh sẽ rất là xúc động. Anh có thể nhìn xuống dưới đây coi có cái món quà nào nó nằm ở đâu đó, đang nằm ở dưới. Dạ, xin phép được mời cái món quà di động từ ở phía hàng dưới, hàng thứ mấy này em nhìn xa xa. Dạ. Dạ, mời anh Thạch ạ. Never thought I'd be so far from home. Never thought a love could grow so cold. Never thought we had to run through burning fire. Never thought I had to miss you. Dạ, đây là tiếp tục là một người bạn gọi là chiến hữu của anh Hùng Hero. Life changed just as we know it. Do what you can, you just get through it. It's a mystery how people can get by on as little love as you and I. Never thought I'd be so far from home. Dạ, thưa quý khán giả, đây là anh Trần Ngọc Thạch. Anh là chiến hữu của anh Hùng mà trong cái buổi trò chuyện hôm trước ngồi ở nhà thì mình cũng có nói chuyện, mình hỏi là anh có một người bạn nào mà anh muốn cùng lên diễn với anh một tiết mục nào đó trong cái show diễn cuộc đời hôm nay không? Thì ngoài anh Cảnh rồi thì thôi khỏi nói rồi ha, nhưng mà anh ngồi nhớ có người bạn mà anh ấy ở xa lắm. Thì anh này là anh chơi trong quân nhạc mà giờ thất lạc, cũng anh em mất liên lạc với nhau cũng phải mấy năm mà anh ha. Dạ. 6 năm rồi quý vị. Xin kính chào quý vị. Tôi quê gốc của tôi là Quảng Ngãi, và ngày xưa thì là tôi ở quân khu 7, ở đội quân nhạc quân khu 7, và cũng đã làm với anh Hùng một thời gian, nhưng mà do điều kiện gia đình rồi tôi nghỉ hưu rồi nên tôi về. Dạ, em hỏi anh thêm một câu nữa là anh với anh Hùng là mình gặp nhau từ trong cái khoảng thời gian nào anh? Chắc không nhớ, nhưng mà khoảng 2008, 2009 gì đó. Phải làm cho đến 14. Đến năm 2014 là anh về lại Nha Trang hả anh? Dạ. Anh làm việc Quảng Ngãi hả? Dạ. Ồ. Anh giờ mình thấy anh Thạch xúc động mà mình cũng muốn khóc luôn. Thì mình nghĩ nếu mà một người bạn mà gặp sau 7-8 đồng hành với nhau một thời gian khá dài rồi, sau 7-8 năm mà không gặp nhau nữa thì xong tự nhiên là xuất hiện trên cái sân khấu vậy thì thực sự là cảm xúc vô cùng. Anh Ngọc Thạch và anh Hùng Hero sẽ cùng song tấu bài Sóng Đêm.
đã vượt một quãng đường rất là dài, khoảng 900 km. Xa nhau 6 năm rồi, cũng nghĩ là anh Hùng nhớ đến mình đâu. Khi mà vào đây thì nói chung gặp ảnh rất là xúc động. Anh em làm chắc là trong cái thời gian khoảng 2007, 2008 cho đến 2014. Nói chung cũng là rất là tình cờ. Anh Hùng anh cần một saxophone thì có một cái anh bạn nào đó, anh cho anh Hùng số thì anh Hùng liên lạc với chú, rồi là cũng có gặp anh Hùng, nhưng mà tính anh Hùng kỹ lắm, phải ra nhà anh phải tập vợt, thì qua một buổi tập vợt thì anh cũng ok. Anh rất là hiền, tính rất là nghệ sĩ, nhưng mà phải tức là kính phục ảnh là cái ngón đàn. Ngón đàn anh rất là tuyệt vời. Anh thường gây những cái ngẫu hứng cho cái người hát cũng như là cái người chơi kèn. Chơi với anh rất là ngẫu hứng. Vâng, cảm ơn quý vị. Dạ cảm ơn anh Ngọc Thạch. Dạ em xin gửi anh. Dạ em cảm ơn anh đã đến với show Duyên Cuộc Đời và đến với cái chương trình dành cho anh Hùng Hero ngày hôm nay. Rất là hân hạnh được đứng trên sân khấu và diễn chung với anh Hùng cũng lâu lắm rồi. Xin cảm ơn quý vị đã có những tràng pháo tay ủng hộ anh em. Cảm ơn. Dạ kính thưa quý khán giả, bây giờ thì chắc chúng ta sẽ đến với giọng ca Lân Nhã. Chương trình show Diễn Cuộc Đời ngay khi mà bắt đầu cái tập với chuẩn bị làm cái tập cho anh Hùng thì ngay người đầu tiên mình nghĩ đến đó chính là Lân Nhã. Xin mời Lân Nhã. Cho phép Lân Nhã xin gửi lời chào tới tất cả quý vị. Lúc nãy tới đây thì nhà có đứng nói chuyện với lại chú Hùng thì mới
được chú nhắc thì mới hồi tưởng lại một cái khoảng thời gian mà mình xuất thân từ đâu. Đó là một cái khoảng thời gian rất lâu rồi, khoảng cũng hơn 10 năm trước ha chú ha, cũng hơn 10 năm trước. Dạ, ở hội quán Hội Ngộ là một cái nơi để tưởng nhớ nhạc sĩ Trịnh Công Sơn ở Bình Quới. Và đó thì chú cháu đã có dịp gặp nhau. Hôm nay được có mặt ở trong cái show rất là đặc biệt của chú. Lân Dạ xin gửi tới tất cả quý vị một ca khúc của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn. Mời quý vị nghe Vội Pha. ôm lòng đêm nhìn vầng trăng mới về, nhớ chân giang hồ ôi phù du từng tuổi xuân đã già. Một ngày khi đến bờ đời người như gió qua. Không còn ai, đường về ôi quá dài, những đêm xa người chén rượu cay, một đời tôi uống hoài, trả lại từng tin vui cho nhân gian chờ đợi. Về ngồi trong những ngày nhìn từng hôm nắng ngời, nhìn từng khi mưa bay, có những ngày xa đời quay về lại nơi cuối trời làm mây đường chân đâu có gì, tóc xanh mấy mùa, còn nhiều khi từ vườn khuya bước về, bàn chân ai rất nhẹ tựa hôn những năm xưa.
về ngồi trong những ngày nhìn từng hôm nắng ngời, nhìn từng khi mưa bay. Có những ngày xa đời quay về lại nơi cuối trời, làm mây chân đâu có gì, tóc xanh mấy mùa. Có nhiều khi từ vườn khuya bước về, bàn chân ai rất nhẹ, tựa hôn những năm xưa. Cảm ơn quý vị. Nhạc sĩ Thành Phạm. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Vừa rồi là Phôi Pha của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn. Xin gửi tới quý vị thêm một ca khúc nữa, một sáng tác của nhạc sĩ Vũ Thành An. Xin mời quý vị cùng thưởng thức. Nhớ em nhiều nhưng chẳng nói ra nhiều, cũng vậy thôi. Ôi đớn đau đã nhiều rồi, một lời thêm càng buồn thêm, còn hứa gì. Biết bao lần em đã hứa cho nhiều rồi lại quên. Anh biết tin ai bây giờ, ngày còn đây người còn đấy, cuộc sống nào chờ. Này em hỡi, con đường em đi đó, con đường em theo đó sẽ đưa em sang đâu. Mưa bên trong có làm em khóc, có làm em nhớ những khi tình còn nồng. Này em hỡi, con đường em đi đó, con đường em theo đó, đúng hay sao em xa nhau rồi. Thiên đường thôi lỡ cho thần tiên chớp cánh
xót đau người tình xin. Này em hỡi, con đường em đi đó, con đường em theo đó sẽ đưa em sang đâu. Mưa bên chồng có làm em khóc, có làm em nhớ những khi tình còn nồng. Này em hỡi, con đường em đi đó, con đường em theo đó, đúng hay sao em xa nhau rồi. Thiên đường thôi lỡ cho thần tiên chớp cánh, xót đau ngày tình xin. Suốt con đường ai diều lối, hãy yêu nhiều người em tôi. Xin gửi em một lời chào, một lời thương, một lời yêu. Lần cuối trên livestream thì đang có rất nhiều khán giả đang yêu cầu, mà cũng yêu cầu nhiều bài quá, cho nên là anh cũng không biết bây giờ tổng hợp làm sao. Thôi thì tùy Nhã đi, Nhã với lại anh Hùng mình ngẫu hứng bài nào cái mình rap vô một bài. Dạ, ok anh. Rồi. Xin mời quý vị cùng đến với một sáng tác của nhạc sĩ Phạm Duy. Mời quý vị nghe Ngậm Ngùi. Nắng chia nửa bãi chiều rồi, vườn hoang trinh nữ xếp đôi lá rau. Sợi mùa con nhện dáng mau, em ơi hãy ngủ, anh hầu quạt đấy. Lòng anh mơ với quạt này, trăm con chim mộng về bay đầu giường. Ngủ đi em, mộng bình thường. Ngủ đi em, mộng bình thường. Dù em sẵn tiếng thủy dương mênh mang.
thủy dương mây mờ, cây dài bóng xế ngẩn ngơ, hôn em đã chín mấy mùa buồn đau. Tay anh em hãy tựa đầu cho anh nghe nặng ngỡ cháy sâu rụng rơi. Vẫn bình thường à ơi có tiếng thủy dương mấy bờ, cây dài bóng xế ngẩn ngơ, hôn em đã chín mấy mùa buồn đau. Cho anh nghe nặng ngỡ trái sầu rụng rơi. Tay anh em hãy tựa đầu cho anh nghe nặng ngỡ trái sầu rụng rơi. Xin cảm ơn quý vị. Một lần nữa xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Bây giờ chúng ta sẽ đến với tiết mục cuối cùng cũng sẽ khép lại chương trình ngày hôm nay, và con tim đã vui trở lại của nhạc sĩ Đức Huy. Tìm một con đường, tìm một lối đi, ngày qua ngày đời nhiều vấn nghi, lạc loài niềm tin sống không ngày mai, sống quen không ai cần ai, cứ vui cho trọn hôm nay. Rồi cuộc vui tàn, mọi người bước đi, một mình tôi về, nhiều lần ướt mi. Tình yêu đến trong ánh nắng mai, xa tan màn đêm u tối, cho tôi biến đổi tâm hồn thành một người mới. Và con tim đã vui trở lại, tình yêu đến cho tôi ngày mai, tình yêu chiếu ánh sáng vào đời, tôi hy vọng được gần cứu rỗi. Và con tim đã vui trở lại, và niềm tin đã dẫn về người, chọn tâm hồn nguyện yêu mãi riêng người mà thôi.
thật sự đó là nó rất là vui, mà không có lời nào tả được, là tại vì mình đã đạt đến cái ước nguyện, cái ước mơ mà mình đeo đuổi bấy lâu nay. Đó là cái show diễn cuộc đời. Nguyện yêu mãi riêng người mà thôi, và con tim đã vui trở lại. Tình yêu đến cho tôi ngày mai, tình yêu chiếu ánh sáng vào đời. Tôi hy vọng được cơn cứu rỗi, và con tim đã vui trở lại, và niềm tin đã dẫn về người trọn tâm hồn. Nguyện yêu mãi riêng người mà thôi, trọn tâm hồn. Nguyện yêu mãi riêng người mà thôi. Tiếp tục nuôi dưỡng cái đam mê của mình để mình bước vào cái show diễn cuộc đời của mình, và mình sẽ được tỏa sáng để cho rất nhiều người nhìn thấy được cái đam mê mà mình đã đeo đuổi bao nhiêu năm nay. Cảm ơn Lân Nhã, cảm ơn Kim Ngân và cảm ơn bạn Lưu Ly. Và cũng xin được gửi lời cảm ơn đến tất cả quý khán giả đang ngồi tại đây trên sân thượng của tòa nhà Coleman House xem trực tiếp chương trình, cùng hàng ngàn khán giả đang xem trực tiếp qua livestream trên fanpage của Facebook của Coleman và trên YouTube của Coleman. Và có lẽ phải nói là chào tạm biệt đến tất cả quý khán giả đang xem livestream. Và kính thưa quý khán giả, thì bây giờ thì mình xin được phép công bố cái số tiền quyên góp được trong cái show diễn cuộc đời với anh hùng hero tại đây. Xin được gửi lời cảm ơn các mạnh thường quân ở trước khi chương trình diễn ra cũng đã có mạnh thường quân đã đóng góp về cho nhân vật của tập 3 của show diễn cuộc đời, đó là anh hùng hero, là 22.504.702 đồng. Đó là trước khi show diễn ra. Còn quý bà con cô bác đang có mặt tại đây, quý khán giả đang có mặt ở đây thì tổng số tiền nãy bỏ vô trong cái thùng á là 13.230.000 đồng. Tổng cộng thì trong cái chương trình ngày hôm nay thì chúng ta có một cái món quà nhỏ bằng tiền mặt, tổng cộng là 35.734.000 đồng xin được gửi tặng cho anh hùng hero ngày hôm nay. Thay mặt những người tổ chức chương trình show diễn cuộc đời, thì Coleman xin được gửi lời cảm ơn đến tất cả quý khán giả đã đồng hành cùng show diễn cuộc đời. Kính thưa quý khán giả, chương trình show diễn cuộc đời do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty Color Entertainment sản xuất với sự đồng hành của hai nhãn hàng Coleman Fashion và Coleman Foodmart. Hẹn gặp lại quý khán giả trong những tập kế tiếp của show diễn cuộc đời, và mong quý khán giả tiếp tục chia sẻ để show diễn cuộc đời càng đi xa hơn nữa, để giúp cho thật nhiều nhân vật đầy cảm hứng hơn nữa. Cảm ơn tất cả và xin cảm ơn các nghệ sĩ. Người nói đi cho tôi một lời rằng nghề sướng ca tôi không lạc loài. Ta ơn người phần tâm tôi muôn kiếp vương tơ, cho đời vui. Người nói đi cho tôi một lời rằng nghề sướng ca tôi không lạc loài. Ta ơn người phần tâm tôi muôn kiếp vương tơ, cho đời vui. Người nói đi cho tôi một lời rằng nghề sướng ca tôi không lạc loài. Ta ơn người phần tâm tôi muôn kiếp vương tơ,
cho đời.